Làm thế nào mà Việt Nam từ một cái bối cảnh khủng hoảng, lạm phát thì phi mã, nhớ không nhầm là 744% năm 1986. Vâng, con số khủng khiếp. Đúng vậy, để mà trở thành một cái điểm sáng về phát triển như hiện nay, thì có lẽ là để hiểu rõ hiện tại, mình nên lùi lại một chút, nhìn về cái điểm xuất phát nhỉ. Trước năm 86 ấy, bức tranh kinh tế có vẻ khá là ảm đạm. Chính xác. Thời kỳ đó là kinh tế kế hoạch hóa tập trung. Nó bộc lộ rất nhiều hạn chế, thiếu lương thực, hàng hóa thì khan hiếm, năng suất lao động nói chung là rất thấp. Và quan trọng nữa là gần như bị cô lập với thế giới bên ngoài. Vâng. Thì chính cái bối cảnh khó khăn đó, nó mới buộc Việt Nam phải có một cái bước ngoặt lịch sử. Đó chính là công cuộc đổi mới, khởi xướng năm 1986. À, đổi mới 1986. Vâng, về cơ bản thì đó là một sự chuyển hướng rất mạnh mẽ. Chuyển từ kế hoạch hóa tập trung sang kinh tế thị trường, nhưng mà là định hướng xã hội chủ nghĩa. Tức là chấp nhận sở hữu tư nhân, các thành phần kinh tế khác, rồi mở cửa, thu hút đầu tư nước ngoài, hội nhập quốc tế. Và cái kết quả của sự chuyển hướng đó thì, thực sự là rất ấn tượng, phải không ạ? Những con số nào nói lên rõ nhất cái điều này? Có lẽ cái dễ thấy nhất là tốc độ tăng trưởng GDP. Nó khá cao và duy trì tương đối bền vững. Trung bình thì khoảng 6-7% mỗi năm, suốt hơn 3 thập kỷ qua. Wow, 6-7% trung bình. Đúng vậy. Và kéo theo đó là cái thu nhập bình quân đầu người. Nó tăng vọt luôn. Từ cái mức rất thấp, dưới 436 đô la năm 86, bây giờ lên khoảng 4.300 đô la năm 2023. Một sự thay đổi rất lớn. Và quan trọng không kém là cái tỷ lệ nghèo cùng cực ấy, tức là sống dưới mức chuẩn quốc tế cũ, thì giảm rất mạnh. Nó giảm từ khoảng 34% hồi năm 1992 xuống chỉ còn khoảng 1% vào năm 2022. Từ 34% xuống 1%. Vâng, 1%. Chúng ta nên dừng lại một chút để thấy con số này nó phi thường thế nào. Nó thay đổi số phận của hàng chục triệu người. Thực sự là một sự thay đổi cuộc sống cho rất nhiều người dân. Bên cạnh cái tăng trưởng và giảm nghèo đó, thì Việt Nam cũng rất là tích cực hội nhập quốc tế, đúng không ạ? Rất tích cực. Đây là một trụ cột quan trọng của đổi mới. Bắt đầu là gia nhập ASEAN năm 95 này. Sau đó một bước ngoặt lớn là vào WTO năm 2007. Vâng, WTO. Rồi tiếp đó là ký kết hàng loạt các hiệp định thương mại tự do gọi là FTA thế hệ mới. Ví dụ như là CPTPP này, EVFTA với Liên minh châu Âu hay là RCEP với khu vực châu Á Thái Bình Dương. Những cái FTA này thì nó tác động cụ thể ra sao ạ? Về cơ bản thì chúng giúp giảm thuế quan và các rào cản thương mại khác. Nó mở toang cái cánh cửa thị trường cho hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam, đồng thời cũng tạo môi trường thuận lợi hơn để thu hút vốn đầu tư nước ngoài, tức là FDI đó. Dạ. Và cùng lúc với quá trình hội nhập này ấy, thì cái cơ cấu kinh tế trong nước nó cũng chuyển dịch rất mạnh mẽ. Từ chỗ chủ yếu dựa vào nông nghiệp thì nay công nghiệp và dịch vụ đã đóng vai trò ngày càng lớn. Công nghiệp thì đóng góp hơn 20% GDP rồi. Vậy thì nhìn vào hiện tại đi ạ, đâu là những cái cỗ máy chính, những cái động lực chủ yếu đang kéo nền kinh tế Việt Nam tiến lên? Có lẽ không thể không nhắc đến vai trò của việc Việt Nam đang trở thành một cái trung tâm sản xuất quan trọng trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Trung tâm sản xuất? Đúng thế. Cái dòng vốn FDI lớn, đặc biệt là từ các tập đoàn công nghệ hàng đầu thế giới như là Samsung, Intel, LG hay là các nhà cung ứng lớn cho Apple như Foxconn, Luxshare, họ đã đầu tư rất mạnh vào Việt Nam. Vâng, những cái tên rất lớn. Thì chính nhờ cái dòng vốn này cùng với các yếu tố khác mà xuất khẩu của Việt Nam bùng nổ trong nhiều năm qua. Năm 2024 đạt hơn 400 tỷ đô la. Một con số khổng lồ. Vâng. Và Việt Nam rõ ràng là đang hưởng lợi từ cái xu hướng dịch chuyển chuỗi cung ứng trên toàn cầu. Người ta hay gọi là chiến lược China Plus One ấy. China Plus One. Tức là các công ty họ tìm cách đa dạng hóa sản xuất ra ngoài Trung Quốc. Họ không rời bỏ hoàn toàn Trung Quốc, nhưng mà họ mở thêm nhà máy ở một quốc gia khác để giảm thiểu rủi ro. Và Việt Nam là một trong những điểm đến được ưu tiên hàng đầu cho chiến lược này. Thế còn yếu tố con người thì sao ạ? Nó đóng vai trò thế nào trong việc thu hút các nhà sản xuất lớn đó? Yếu tố con người thì phải nói là cực kỳ quan trọng. Việt Nam đang trong thời kỳ dân số vàng, tức là lực lượng lao động rất dồi dào, hơn 100 triệu dân, mà khoảng 70% là trong độ tuổi lao động. Vâng. Lao động Việt Nam thì được đánh giá là trẻ này, chăm chỉ, cần cù. Chi phí lao động thì vẫn còn ở mức cạnh tranh so với nhiều nước. Và một điểm cộng nữa là tỷ lệ biết chữ rất cao, trên 95%. Những lợi thế rất rõ rệt về lao động. Đúng vậy. Bên cạnh đó thì cũng phải kể đến sự ổn định về kinh tế vĩ mô trong những năm gần đây. Lạm phát cơ bản được kiểm soát ở mức khá thấp, khoảng 3-4%. Nợ công thì vẫn trong ngưỡng an toàn. Nhà nước cũng có nhiều nỗ lực cải cách thể chế, cải thiện môi trường kinh doanh. Vâng. Rồi đầu tư mạnh vào hạ tầng nữa, điện, đường, cảng biển, các khu công nghiệp cũng được nâng cấp khá nhiều. Gần đây thì cũng không thể không nhắc đến sự trỗi dậy của cái hệ sinh thái khởi nghiệp công nghệ trong nước. Đã có những kỳ lân tỷ đô
như là Momo trong lĩnh vực thanh toán hay là VNG trong game và công nghệ. Vâng, Momo, VNG. Việt Nam cũng đặt mục tiêu khá tham vọng là kinh tế số sẽ đóng góp tới 30% GDP vào năm 2030. Một bức tranh với nhiều động lực đa dạng. Nghe phân tích thì có vẻ như Việt Nam không hoàn toàn sao chép một cái mô hình phát triển nào có sẵn, mà dường như đang tạo ra một con đường riêng, một cái kiểu gọi là Việt Nam hóa trong phát triển kinh tế. Cách nói đó cũng khá là chính xác đấy ạ. Cái mô hình của Việt Nam nó có những cái đặc trưng riêng. Nó là sự kết hợp tương đối linh hoạt giữa nhiều yếu tố, vừa phải duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, chính trị xã hội, vừa phải tận dụng tối đa cái nguồn lực từ bên ngoài, đặc biệt là FDI. Vâng. Đồng thời thì vẫn chú trọng đến các vấn đề an sinh xã hội, giảm nghèo. Và một điểm nữa là cái khả năng đưa ra quyết sách, điều hành tương đối nhanh chóng, linh hoạt để thích ứng với thay đổi. Nó không hoàn toàn giống mô hình Đông Á kiểu Nhật Bản, Hàn Quốc trước đây, cũng không hoàn toàn giống Trung Quốc. Đông Á đi trước như Hàn Quốc hay Nhật Bản ấy ạ, thì những điểm khác biệt chính là gì? Và liệu có những thách thức nào từ sự khác biệt đó không ạ? Có mấy điểm khác biệt chính. Thứ nhất là thời điểm cải cách mở cửa của Việt Nam diễn ra muộn hơn khá nhiều. Thứ hai là cơ cấu dân số Việt Nam trẻ hơn nhiều so với họ ở giai đoạn tương đương. Thứ ba, và điểm này khá quan trọng, là mức độ phụ thuộc vào FDI của Việt Nam ở giai đoạn phát triển này là lớn hơn đáng kể so với Hàn Quốc hay Nhật Bản trong giai đoạn đầu công nghiệp hóa của họ. Họ dựa nhiều hơn vào nguồn lực nội tại và các tập đoàn trong nước. Cái sự phụ thuộc nhiều vào FDI này và cái mô hình gia công lắp ráp hiện tại, nó có tiềm ẩn những rủi ro hay thách thức gì không ạ? Đáng suy nghĩ nữa là chi tiêu cho nghiên cứu và phát triển, tức là R&D đó. Ở Việt Nam hiện chỉ chiếm khoảng 0,53% GDP thôi. 0,53%. Vâng. Con số này là rất nhỏ nếu so với mức 3 đến 5% GDP mà các nước như Hàn Quốc, Nhật Bản hay Israel họ đầu tư cho R&D. Vâng. Thì hai cái yếu tố này, năng suất thấp và đầu tư R&D ít, nó dẫn đến một cái nguy cơ rất lớn, đó là nguy cơ bị mắc kẹt trong cái gọi là bẫy gia công hay bẫy thu nhập trung bình. Bẫy gia công tức là sao ạ? Tức là nền kinh tế chủ yếu chỉ dừng lại ở việc lắp ráp, gia công các sản phẩm cho các thương hiệu nước ngoài. Sử dụng lao động giá rẻ là chính. Cái giá trị gia tăng tạo ra tại Việt Nam trong chuỗi giá trị toàn cầu nó còn thấp, ước tính chỉ khoảng 40% thôi. Chúng ta khó tự chủ về công nghệ, về thiết kế, về thương hiệu. Cứ mãi làm thuê ở những công đoạn thấp. Vậy thì làm thế nào để có thể thoát khỏi cái bẫy gia công đó và tiến lên những nấc thang giá trị cao hơn trong chuỗi cung ứng toàn cầu? Đây có phải là cái bài toán cốt lõi cho tương lai kinh tế Việt Nam không ạ? Tuyệt đối là vậy. Đây chính là thách thức lớn nhất và cũng là mục tiêu quan trọng nhất. Phải chuyển đổi thành công cái mô hình tăng trưởng. Tức là chuyển từ dựa chủ yếu vào số lượng, vào vốn đầu tư và lao động giá rẻ, gọi là tăng trưởng theo chiều rộng, sang mô hình tăng trưởng dựa vào chất lượng, dựa vào năng suất lao động, vào khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, tăng trưởng theo chiều sâu. Chuyển từ rộng sang sâu. Chính xác. Cái động lực mới cho tăng trưởng nó phải đến từ đâu? Phải đến từ việc nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đầu tư mạnh mẽ hơn nữa vào giáo dục, đặc biệt là khối ngành STEM, khoa học, công nghệ, kỹ thuật, toán học và các kỹ năng số cần thiết cho cách mạng công nghiệp 4.0. Giáo dục và kỹ năng số. Vâng. Rồi phải thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa R&D, đổi mới sáng tạo trong các doanh nghiệp, khuyến khích tinh thần khởi nghiệp, nhất là khởi nghiệp công nghệ, phải tạo điều kiện để các doanh nghiệp công nghệ nội địa lớn mạnh, có khả năng tạo ra những sản phẩm, dịch vụ made in Việt Nam thực thụ, có hàm lượng công nghệ cao, có thương hiệu riêng. Vâng. Song song với đó thì không thể bỏ qua cái xu hướng phát triển bền vững, kinh tế xanh. Việt Nam đã có cam kết mạnh mẽ đạt net zero vào năm 2050 tại COP26, nên việc phát triển năng lượng tái tạo như điện gió, điện mặt trời cũng là một động lực quan trọng. Nghe thì có vẻ là một con đường rất đúng đắn, nhưng mà chắc chắn là không hề bằng phẳng phải không ạ? Những thách thức cụ thể trên con đường chuyển đổi này là gì? Không hề bằng phẳng chút nào. Thách thức là rất lớn và nhiều mặt. Thứ nhất là cạnh tranh khu vực ngày càng gay gắt. Các quốc gia như Ấn Độ, Bangladesh, Indonesia, họ cũng đang nỗ lực thu hút FDI, cũng muốn trở thành công xưởng mới của thế giới. Vâng, cạnh tranh rất lớn. Thứ hai là tác động ngày càng rõ rệt và nặng nề của biến đổi khí hậu, đặc biệt là đối với vùng đồng bằng sông Cửu Long, vựa lúa và thủy sản của cả nước. Nước biển dâng, xâm nhập mặn, thời tiết cực đoan. Một vấn đề sống còn. Đúng vậy. Thứ ba là yêu cầu cấp bách phải cải cách hệ thống giáo dục và đào tạo nghề. Làm sao để nguồn nhân lực đào tạo ra thực sự đáp ứng được nhu cầu của một nền kinh tế dựa trên công nghệ và đổi mới sáng tạo. Cái này vẫn còn khoảng cách. Vâng, chất lượng giáo dục. Thứ tư là phải tiếp tục hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa. Tạo môi trường kinh doanh thực sự minh bạch, công bằng, giảm thiểu chi phí không chính thức. Rồi, tiếp tục nâng cấp hạ tầng, nhất là hạ tầng giao thông, logistics, hạ tầng số. Rất nhiều thách thức cần phải vượt qua. Đúng thế. Vậy thì, nhìn về tương lai, trong khoảng một thập kỷ tới chẳng hạn, chúng ta có thể hình dung những cái kịch bản nào cho kinh tế Việt Nam không ạ? Dựa trên những phân tích về cơ hội và thách thức đó. Tựu chung lại,
Dựa trên các phân tích thì có thể phác thảo ra 3 cái kịch bản chính, 3 hướng đi có thể xảy ra. 3 kịch bản ạ. Vâng. Kịch bản thứ nhất là kịch bản tích cực nhất mà chúng ta đều mong muốn. Đó là Việt Nam thực hiện thành công công cuộc chuyển đổi mô hình tăng trưởng. Tăng trưởng sẽ đi vào chiều sâu, dựa chủ yếu vào năng suất, công nghệ và đổi mới sáng tạo. Vượt qua được bẫy thu nhập trung bình, tiến tới trở thành nước phát triển thu nhập cao. Kịch bản lý tưởng á. Kịch bản thứ hai là kịch bản trì trệ hơn. Tức là Việt Nam không vượt qua được các thách thức cốt lõi. Năng suất lao động cải thiện chậm, đổi mới sáng tạo không bứt phá được. Nền kinh tế vẫn phụ thuộc nhiều vào gia công, lắp ráp. Kết quả là bị mắc kẹt ở mức thu nhập trung bình trong một thời gian dài, loay hoay với các vấn đề cố hữu. Kịch bản mắc kẹt. Vâng. Và kịch bản thứ ba là kịch bản xấu nhất, kém mong muốn nhất. Đó là tăng trưởng không bền vững. Có thể do các cú sốc lớn từ bên ngoài như khủng hoảng kinh tế toàn cầu, căng thẳng địa chính trị, hoặc do các vấn đề nội tại không được giải quyết như bất ổn kinh tế vĩ mô, vấn đề môi trường, xã hội trở nên trầm trọng. Điều này có thể dẫn đến sự suy giảm tăng trưởng, thậm chí là khủng hoảng. 3 kịch bản với những kết quả rất khác nhau. Rõ ràng là Việt Nam đã đi được một chặng đường rất dài rồi, với một cái mô hình phát triển có thể nói là khá độc đáo, linh hoạt và đạt được những thành tựu không thể phủ nhận. Đúng vậy. Sự kết hợp giữa kiên định chiến lược và linh hoạt trong thực thi chính sách là một điểm mạnh. Nhưng giai đoạn tới có vẻ như đòi hỏi một sự chuyển mình còn mạnh mẽ hơn nữa, một sự thay đổi về chất. Chính xác. Tương lai của kinh tế Việt Nam phụ thuộc rất lớn vào khả năng chuyển đổi thành công sang cái mô hình tăng trưởng mới này. Khả năng nắm bắt các cơ hội từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, đầu tư một cách hiệu quả vào vốn con người, vào khoa học công nghệ, đồng thời phải tiếp tục cải cách thể chế mạnh mẽ hơn nữa. Vượt qua được các thách thức về năng suất, về đổi mới sáng tạo, về chất lượng nguồn nhân lực và hạ tầng sẽ là chìa khóa. Vâng, vậy thì có lẽ câu hỏi cuối cùng mà chúng tôi muốn để ngỏ cho quý vị khán giả cùng suy ngẫm là liệu Việt Nam có thể biến những thách thức hiện hữu thành cơ hội hay không? Liệu có thể thực sự vượt qua cái bóng của một công xưởng gia công giá rẻ để định vị mình thành một trung tâm công nghệ, đổi mới sáng tạo thực sự của khu vực trong thập kỷ tới và viết tiếp câu chuyện thành công của mình theo một chương mới với dấu ấn riêng, đậm chất Việt Nam hơn nữa? Xin cảm ơn sự chia sẻ rất sâu sắc của chuyên gia ngày hôm nay. Bạn đang xem Bất Quy Tắc, nơi sự thật không có giới hạn. Đừng quên đăng ký và bật chuông vì mỗi tuần chúng tôi lật tung những điều bạn tưởng là hiển nhiên.